Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Long Hậu Thần đã khám phá ra Vĩnh Hằng Chi Tháp và tiến vào tầng 1 tiếp nhận khảo hạch truyền thừa của Eli Khắc Tư. Bước về phía trước không được bao xa, hắn bắt gặp hai khô lâu dáng người to lớn lao về phía mình công kích. Trong tiếng gầm rú mãnh liệt, Long Hậu Thần ở trạng thái thần ngự thuẫn vậy mà bị đẩy lui về sau, miễn cưỡng mới có thể đứng vững. Tuy hắn không biết cụ thể nội linh lực đã tới trình độ nào, nhưng đại khái đoán có được giai điệu Vĩnh Hằng rồi, nội linh lực cũng trên 3.500. Vậy mà dưới tình huống này còn bị khô lâu đẩy lui, có thể thấy hai khô lâu kia thực lực tương đương với kỵ sĩ có nội linh lực 7-8 ngàn. Không cho hắn có cơ hội nghỉ ngơi, hai khô lâu kia tiếp tục lao tới tấn công. Lúc này, song kiếm của Long Hậu Thần chợt biến mất, thái dương hỏa tỏa sáng ngưng tụ thành hai đoàn liệt dương, hơi thở quang minh nóng cháy chợt tăng vọt. Mà ở phía đối diện, hỏa diễm kim sắc trong con ngươi hai khô lâu đột nhiên tăng cường, cốt đao trong tay nó đem không khí chém rách, phát ra tiếng kêu thê lương. Tiếng đánh và ánh sáng vàng tựa như pháo hoa bắn ra, trong phút chốc chiếu sáng phạm vi 100m². Cả người Long Hậu Thần bắn ngược trở lại, trong tay Lam Vũ, quang phù dung tựa như tiếng rồng ngâm không ngừng rung động. Đồng thời, cả người hắn cũng lấp lánh ánh sáng vàng. Lúc này, linh hồn xiềng xích có hiệu quả sinh mệnh cùng chung đã phát huy, đồng bạn ở trên hang động đã thay hắn gánh vác thương tổn mục kích kia. Trong khi một khô lâu đã ngã xuống thì Long Hậu Thần lại bất giác cảm nhận được thứ gì đó vô cùng thoải mái, hiển nhiên là năng lực trị liệu của giai điệu Vĩnh Hằng. Cùng lúc đó, hắn phát hiện từ trên người khô lâu vừa bị mình đánh bại xuất hiện một giọt chất lỏng trắng nhập vào thân thể hắn. Không có thời gian nghiên cứu việc này, Long Hậu Thần mau chóng giải quyết nốt khô lâu còn lại. Khoảnh khắc con khô lâu thứ hai bị giải quyết, Long Hậu Thần chỉ cảm thấy thể xác và tinh thần kiệt quệ. Hắn giật mình phát hiện linh lực của mình lại tiêu hao vượt qua 80%, nhìn mảnh vụn xương trắng dần biến mất, Long Hậu Thần suy tư, khoanh chân ngồi trên đất, thúc đẩy dịch thái linh lực thử đồng hóa hai giọt chất lỏng kia. Khiến hắn hưng phấn là hai giọt năng lượng tinh thuần không thuộc tính kia không chút phản kháng, chỉ tiếp nhận linh lực của hắn dung nạp trở thành một bộ phận linh lực. Hơn nữa, tựa như hắn đã đoán, mỗi một giọt năng lượng thể lỏng gia nhập tiến vào đều giúp gia tăng hơn 10 điểm linh lực. Có giai điệu Vĩnh Hằng, Long Hậu Thần ở tháp Vĩnh Hằng tràn ngập hơi thở tử vong này, dùng không đến 1 tiếng đồng hồ đã hồi phục toàn bộ linh lực. Đứng dậy lần nữa, Long Hậu Thần không có tiếp tục tiến tới trước. Lần này trải qua trường miên Vĩnh Hằng mang đến cho hắn trùng kích rất lớn. Hậu Thần đối với Eli Khắc Tư tràn ngập tò mò, nhưng hắn hiểu rất rõ, muốn điều tra tình huống chân chính của trận tai nạn 1 vạn năm trước, chỉ sợ đợi mình lên tới tầng 7 mới có đáp án. Hiển nhiên, việc này không thể trong 1-2 ngày có thể làm được. Bây giờ hắn phải rời khỏi nơi đây, có lẽ đồng bạn đang rất lo cho mình. Trong lúc Long Hậu Thần trở về thì bên ngoài hang động, một cuộc đại chiến đã liền nổ ra. Dưới sự chỉ huy của Thải Nhi, hai sa ma đoàn cùng đám kỵ binh đại ác ma giao chiến hết sức quyết liệt. Vô số cây gai hồng xuất hiện khi kỹ năng phòng ngự quần thể của Bạch Hiểu Mạc nhằm giữ chân đám kỵ binh. Bên kia Tư Mã Tiên cầm pháp trượng uy phong vung lên, lần này đã trực tiếp phóng ra kỹ năng cuồng hóa. Thánh đạn hàng ngũ phối hợp lực công kích hung hãn, theo sát cự linh thần tấm thuẫn cường đại của Vương Nguyên Nguyên xông vào trận địa địch. Hàn Vũ lúc này chỉ cảm thấy lồng ngực khó chịu, đồng thời âm thầm thở dài, cho đến nay đều là Long Hậu Thần đứng phía trước, hôm nay đổi thành y mới thật sự hiểu rõ áp lực Long Hậu Thần chịu có bao nhiêu to lớn. Lần này, tuy số lượng kỵ binh đại ác ma không nhiều, nhưng lại có một cấp 7 và 2 cấp 6, chỉ riêng chúng thôi đã làm hai đội sa ma đoàn rất khó đối phó. Lâm Hâm không ngừng phóng ra từng cái hỏa nguyên tố lá chắn hỗ trợ Hàn Vũ, Diệt Quân cũng không ngừng phóng không gian ma pháp phát động công kích. Lục Hy không ngừng phát ra thuật trị liệu, các loại tăng phúc kéo dài, chiến đấu ác liệt khiến cả hang động như muốn nổ tung. Nhìn vết thương trên người heo con mạch đầu, Trần Anh Nhi cũng thuật đau lòng, nhưng hiện tại không chỉ nó mà tất cả mọi người đều đã bị thương. Sát ý băng lãnh lần nữa xuất hiện, lần này thậm chí so với trước cả mãnh liệt hơn. Trong bóng tối, Thải Nhi từ từ đi ra, nàng không ẩn núp nữa mà từng bước tiến về phía ác ma lĩnh chủ. Thải Nhi đã không có lựa chọn nào khác, nếu không thể chắc chắn sát thương kẻ địch, như vậy chỉ sợ hôm nay tất cả họ đều nằm xuống chỗ này. Long Hậu Thần khi nào thì trở về, nàng không biết, nhưng hiện tại nàng là đoàn trưởng tạm thời, cho đến khi hắn trở về, trách nhiệm này nàng phải gánh lấy. Thải Nhi hai mắt bất giác biến thành màu xám, sắc khí sau lưng nàng ngưng thành lưỡi đao xung quanh hiện ra 6 đồ án khác nhau, thanh âm băng lãnh của nàng cũng vang lên. Lục đạo luân hồi thức thứ nhất, luân hồi nhãn. Đến đây thì cũng hết tập 79 Thần ấn vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.